vị và các bạn, kiếm thuật samurai hay còn gọi là Katori Shintoryu là một trong những môn võ lâu đời nhất của Nhật Bản, được lưu truyền như một truyền thống bí mật từ đời này sang đời khác qua từng thế hệ. Chỉ vài năm gần đây, kiếm thuật samurai mới được du nhập vào Việt Nam. Đây là môn võ tiêu biểu cho nền văn hóa truyền thống của Nhật Bản. Trong chương trình 7 ngày thể thao tuần này, chúng tôi xin được giới thiệu đôi nét về môn võ truyền thống cổ nhất của đất nước mặt trời mọc này. Võ thuật là một môn thể thao rất được nhiều người yêu thích. Những môn võ như Kempo, Judo, Taekwondo ngày càng được nhiều người biết đến khi trở thành những môn võ chính thức thi đấu ở các giải khu vực và thế giới. Tính đến thời điểm này, tại thành phố Hồ Chí Minh có khoảng hàng trăm lò võ với nhiều môn phái khác nhau. Nhưng riêng với môn kiếm thuật Samurai thì mới được du nhập vào Việt Nam cách đây khoảng 2 năm. Đây là một trong 3 võ đường của môn này. Tuy mới mẻ, nhưng kiếm thuật Samurai đã tạo được sự thu hút, hấp dẫn và nhận được rất nhiều sự quan tâm của những người yêu võ thuật. Chính vì vậy, hàng tuần vẫn có những môn sinh đến đăng ký xin nhập môn. Hôm nay là buổi tập đầu tiên của tôi. Cái mục đích tôi đến tập môn này là vì rất là thích những môn kiếm thuật truyền thống của Nhật. Ngoài việc đó là để luyện tập sức khỏe và sức bền và sự tập trung. Kiếm thuật Samurai được sáng lập bởi tổ sư Chonsai Inao vào năm 1460. Nó được lưu truyền như một truyền thống bí mật từ đời này sang đời khác, nguyên bản và không hề thay đổi qua từng thế hệ. Chỉ trong vài năm gần đây, kiếm thuật Samurai mới được phép truyền dạy ra bên ngoài. Mục tiêu của nó là đào tạo những chiến binh toàn diện hoặc bậc thầy về binh khí, có thể thích nghi chiến đấu bằng nhiều loại vũ khí khác nhau. Kiếm thuật Samurai là một ví dụ tiêu biểu của nền văn hóa Nhật và nó đã được công nhận là một di sản văn hóa phi vật thể của Nhật Bản vào năm 1960, môn võ đầu tiên được vinh dự nhận danh hiệu này. Điều bất ngờ thú vị là võ đường kiếm thuật Samurai không phải là do võ sư người Nhật giảng dạy, mà lại là một người Hà Lan, võ sư Martin Stonehoff. Ông được mọi người gọi bằng cái tên Việt rất giản dị là thầy Sơn. Chính võ sư Stonehoff là người đã mang bộ môn kiếm thuật này đến với Việt Nam. Vấn đề là tôi cũng phải tập một mình. Và sau mấy năm ở Việt Nam, gần 7 năm ở Việt Nam, mình tập một mình hàng ngày, hàng sáng, hàng tối. Thì tất nhiên là hàng năm thì em cũng đi Nhật để tập thêm, để gặp sensei, tức là thầy. Thầy nói là tại sao con không phát triển như là người khác. Lúc đó thì tôi mới giải thích cho sensei, thầy, con không có thầy. Ôi giời ơi, khó chịu thế, con chịu khó thế. Như vậy thì con bây giờ được phép, thầy nói như vậy, để hướng dẫn, mở một cái võ đường, hướng dẫn một số môn sinh. Như vậy thì con sẽ có một số người đối phên bàn tập, đối phương để bàn tập á. Sau đó thì tôi bắt đầu với 2-3 người, nhưng mà tôi thấy là có quá nhiều người ở Việt Nam, nhất là các người trẻ, rất là quan tâm đến kiếm thuật này. Trước khi biết đến kiếm thuật Samurai vào năm 2006, võ sư Stonehoff đã từng là môn sinh của môn Judo, Aikido, Boxing và Muay Thái. Đến với kiếm thuật Samurai, ông đã được tập luyện chuyên sâu dưới sự giám sát của thầy trưởng môn phái Otake của Nhật Bản. Năm 2011, Stonehoff đã được cấp giấy chứng nhận giảng dạy chính thức và duy nhất tại Việt Nam. Và bắt đầu từ đó, ông đã tìm các môn sinh đầu tiên đầy tiềm năng để phát triển bộ môn này. Hiếm có một người nào mà sẵn sàng dành rất nhiều thời gian cho những môn sinh như anh Sơn. Và anh đặc biệt là những môn sinh mới, anh luôn dành rất nhiều thời gian dành cho họ, để vấn đề là anh muốn xây dựng cho họ những kỹ năng kỹ thuật căn bản
để từ đó họ có thể tự xây dựng cho mình những cái kỹ thuật sau này, những kỹ thuật cao hơn. Một cái thứ hai nữa là sự hy sinh. Không nói đến cái vấn đề về những cái đóng góp của ảnh về mặt tài chính cho võ đường, mà chúng ta còn phải nói đến là thời gian cũng như là những cái công sức của ảnh đã bỏ ra để xây dựng võ đường từ những ngày đầu tiên tại Việt Nam. Kiếm thuật samurai không chỉ hiệu quả trong chiến đấu tự vệ mà còn rất tốt cho sức khỏe và phù hợp với tất cả mọi người, kể cả phụ nữ ở mọi lứa tuổi khác nhau. Tập môn võ này sẽ tập được những đức tính đặc sản của người Nhật như kỷ luật, tập trung, tự tin, tự trọng và sự tôn trọng. Không những thế, các võ sinh tập kiếm thuật samurai còn hiểu và biết thêm những nét văn hóa của xứ sở Hoa Anh Đào. Tôi rất là yêu thích cái môn võ này là bởi vì khi mà được học cái môn võ này thì tôi được học thêm rất là nhiều thứ, ví dụ như là về cái văn hóa của người Nhật Bản. Bên cạnh đó là mình học thêm được rất là nhiều những cái nghi lễ và cũng như là những cái truyền thống. Và cái môn võ này còn giúp cho tôi có thể là rèn luyện được bản thân của mình và giúp cho tôi là có được một cái thế võ để có thể tự bảo vệ tôi khi mà bước ra ngoài xã hội gặp một cái trường hợp gì đó nguy hiểm. Có thể nói môn võ này là một môn võ mà khi mà một người học viên thật sự đam mê và thật sự theo đuổi thì có thể hoàn thiện bản thân từ không những là những cái kỹ thuật, những cái động tác rồi rèn luyện về thân thể và sức khỏe mà còn có thể rèn luyện về nhân cách, bởi vì môn võ này dạy cho tôi rất nhiều thứ như là tính khiêm tốn, tính nhẫn nại và một cái sức chịu đựng, một cái tinh thần mà phải vượt qua nhiều khó khăn. Cái cách giảng giải ở đây thì rất là truyền thống, ý nghĩa là chúng tôi luôn luôn tập trung vào các vấn đề cơ bản. Vì nếu chúng ta muốn xây dựng một ngôi nhà, các cục gạch cũng phải là thẳng, cái xi măng phải chất lượng, đúng không? Tức là xây dựng một cái bài trồng võ hay là xây dựng một người mà có đủ kỹ năng thì chúng ta phải tập trung vào các kỹ thuật cơ bản và chúng ta phải tập rất là lâu dài. Và tất nhiên là cũng có một số người mà cũng đã tham gia võ đường này cũng hơi bị thất vọng vì họ thấy là, nhất là cái thế hệ mới ở Việt Nam, thấy là tôi đến đây và tôi thuê hay là mua một cái dịch vụ và thầy phải cung cấp cái dịch vụ của tôi, nhưng mà không phải. Nói chung là ở đây thì là chúng ta phải tập rất là lâu các kỹ thuật cơ bản và sau mấy tháng chúng ta mới nhận được một kỹ thuật thứ hai hay là thứ ba, và chúng ta phải chịu khó, kiên nhẫn. Kiếm thuật samurai được sáng lập trong thời kỳ chiến tranh để huấn luyện các samurai chiến đấu trên chiến trường. Những phẩm chất quan trọng nhất của kiếm thuật samurai là tập trung vào sự đa dạng là chìa khóa của chiến thắng. Có thể tấn công, phòng thủ hiệu quả từ bất kỳ tư thế nào trong tình huống nào. Kỹ thuật dùng kiếm của samurai có hàng trăm bí mật cùng với nhiều binh khí khác nhau. Để trở thành một samurai đích thực thì các võ sinh không phải chỉ một hoặc vài năm mà có khi phải luyện tập cả đời. Là một trong những môn sinh theo anh No từ những ngày đầu thì điều mà những môn sinh, một trong những cái kỹ thuật căn bản mà bất kỳ một môn sinh nào cũng nên nhớ đó chính là 5 điểm. Một là phải giữ trọng tâm, hạ thấp trọng tâm. Thứ hai là những cái ngón chân phải bám lấy sàn. Thứ ba là phải có những cái tiếng hô thật là to. Thứ tư là những cái cử động, những cái cú đánh thật là rộng. Thứ năm đó là tư thế phải thật sự là thoải mái và thả lỏng, không có gồng và căng cứng thì mới không có bị ảnh hưởng nhiều về những cái cơ bắp sau này. Thành thục hay là không phụ thuộc rất nhiều vào cái người môn sinh đó. Họ phải có một ý thức tập luyện thật là nghiêm túc. Họ phải đến võ đường không nhất thiết là hàng ngày, nhưng mà phải đến võ đường một cách thường xuyên và tập luyện nghiêm túc. Thì từ đó họ mới có thể trở thành thuần thục trong việc sử dụng được. Không chỉ tập các đường kiếm cơ bản, các môn sinh có thể nắm rõ cách áp dụng các đòn thế mà còn có thể trải nghiệm thực tế cách thức chiến đấu của các chiến binh samurai Nhật Bản thời xưa khi được mặc áo giáp. Tập luyện với áo giáp thôi chưa đủ, các môn sinh còn được học cách tự mặc áo giáp và mặc áo giáp cho người khác. Đây là phần rất quan trọng của bài tập vì nó sẽ giúp các võ sinh thoải mái khi di chuyển trong tập luyện và thi đấu. Tập bằng áo giáp truyền thống Nhật Bản là một cách học hiệu quả,
thú vị và giúp môn sinh có thể hiểu giá trị lịch sử văn hóa của môn võ được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể của Nhật Bản. Sự hy vọng chính của tôi là trong tương lai thì người đứng của võ đường này là một người mang quốc tịch Việt Nam, không phải là một người mang quốc tịch Hà Lan. Tôi muốn là Katori Việt Nam, tức là Việt Nam sẽ trở thành một trung tâm tại châu Á để thu hút các người từ Nga, Philippines, nhiều quốc gia khác giao lưu văn hóa võ qua môn võ này tại Việt Nam mới là hay. Thi đấu đối kháng với bộ áo giáp nặng 25 kg, các võ sinh phải được tập luyện lâu năm về kiếm thuật samurai. Không chỉ thuần thục về cơ bản, mà các võ sinh phải nắm được nhiều bí quyết trong môn võ này như kỹ thuật rút kiếm, kỹ thuật đoản kiếm, song kiếm và sử dụng những binh khí khác. Nhưng trên hết, tổ sư Choi-san Inao luôn nhắc nhở những môn sinh tập kiếm thuật samurai rằng thắng lợi bằng chiến trận không phải là thắng lợi đích thực. Thắng lợi đích thực là đạt được mục tiêu mà không dựa vào vũ khí, không dùng tới bạo lực. Đó là con đường dẫn đến hòa bình thật sự. Đúng hơn, con đường này là hiện thân của binh pháp. Chương trình 7 ngày thể thao tuần này đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin được kính chào tạm biệt.